chi phí đưa nghệ sĩ Trí Tài về Mỹ an táng sẽ như thế nào? Theo thông tin trên trang điện tử của Tổng lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh, thì chi phí cho việc chuyển thi hài về Hoa Kỳ để an táng từ khoảng 12.000 đến 18.000 đô la Mỹ do chi phí vận chuyển bằng đường hàng không và chi phí bảo quản thi thể đang rất cao. Và sau khi nghệ sĩ Trí Tài đột ngột qua đời ở tuổi 62, Hoài Linh được bà xã của người bạn đã diễn hơn 20 năm qua, ca sĩ Phương Loan, đã ủy quyền nhận thi hài và lo tang lễ. Và đến sáng ngày 10 tháng 12 thì được biết theo ý nguyện của vợ nghệ sĩ Trí Tài thì thi thể của nam danh hài sẽ được đưa về Mỹ, bởi nghệ sĩ Trí Tài đã định cư ở Mỹ và người thân thì đều ở bên đó. Dự kiến nam nghệ sĩ sẽ được đưa về Mỹ trong 3 đến 4 ngày tới, bởi còn chờ thủ tục đưa thi hài đi máy bay về Mỹ, và trong khi dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp. Hiện tại thì gia đình đang đợi Hoài Linh làm cáo phó cho cố nghệ sĩ tại Việt Nam, còn Việt Hương sẽ lo giúp thủ tục đưa thi thể của nam danh hài sang Mỹ. Nghệ sĩ Hoài Linh thông báo sẽ có một buổi cho bạn bè và những người hâm mộ đến viếng cố nghệ sĩ Trí Tài tại quê hương trước khi đưa di quan sang Mỹ, chính là nơi vợ anh, ca sĩ Phương Lam đang sinh sống. Và theo tìm hiểu của nhóm phóng viên, để đưa thi hài từ Việt Nam ra nước ngoài, mà cụ thể là Mỹ, thì cần phải làm rất nhiều thủ tục giấy tờ, đồng thời chi ra số tiền khoảng không nhỏ một chút nào. Cụ thể, sau khi thân nhân của người mang quốc tịch Mỹ mất tại Việt Nam muốn đưa thi hài sang Mỹ để an táng, sẽ phải liên hệ với cơ sở y tế của thành phố đang sống để tiến hành thủ tục bảo quản lạnh trong quan tài kẽm, niêm phong và có kiểm dịch y tế. Và phía gia đình sẽ chịu mọi loại chi phí, kể cả phát sinh, và thường là sẽ rất cao. Và theo thông tin trên trang điện tử của Tổng lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh, thì chi phí cho việc chuẩn bị và chôn cất tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 6.000 đô la Mỹ. Và chi phí cho việc chôn cất có thể cao hơn, phụ thuộc vào khu đất đai. Và chi phí cho việc thiêu và xử lý tro cốt tại thành phố Hồ Chí Minh là khoảng từ 3.500 đô la Mỹ. Và trường hợp gia đình quyết định chuyển thi hài về Hoa Kỳ để chôn cất thì chi phí này cao hơn đáng kể, do chi phí vận chuyển bằng đường hàng không và bảo quản thi thể rất cao. Và thêm chi phí cho việc chôn cất thì tất cả sẽ từ 12.000 đến 18.000 đô la Mỹ, tức là khoảng 278 triệu đến 418 triệu đồng Việt Nam, hoặc nhiều hơn nữa, tùy thuộc vào giá vé máy bay và dịch vụ của công ty mai táng. Và nếu thiêu và chuyển tro cốt về Hoa Kỳ thì sẽ vào khoảng 3.500 đến 8.000 đô la Mỹ, tức là khoảng 81 triệu đến 185 triệu đồng. Và chia sẻ nhanh với truyền thông thì nghệ sĩ Việt Hương nghẹn ngào cho biết tình hình phòng chống dịch bệnh đang hết sức căng thẳng. Việc đưa nam danh hài về Mỹ phải có giấy ủy quyền của người vợ. Hiện tại thì việc ủy quyền đã xong vì cả Việt Hương và Trí Tài có quốc tịch Mỹ. Tôi sẽ đại diện gia đình để đưa thi thể anh ấy về lại Mỹ. Và hiện tại thì thi thể của anh ấy đã được đưa đi để tiến hành bảo quản, Việt chia sẻ. Và việc di quan giữa hai quốc gia không phải là lần đầu xảy ra. Còn nhớ hồi tháng 4 năm 2019 thì nghệ sĩ Anh Vũ đột tử tại Mỹ. Và không muốn đàn em cuối đời vẫn phải tha hương, nên nghệ sĩ Hồng Vân đã kêu gọi quyên góp để có kinh phí đưa thi hài anh Vũ về Việt Nam. Và con số tại thời điểm đó là 20.000 đô la Mỹ, tức là hơn 465 triệu đồng. Và với con số này thì nghệ sĩ Hồng Vân cho biết mới có hy vọng đưa được thi hài anh Vũ về nước. Có rất nhiều khó khăn khi đưa thi hài của Trí Tài về Mỹ. Chi phí ướp xác, vận chuyển thi thể khoảng từ 12.000 đến 18.000 đô la Mỹ hoặc nhiều hơn, và tùy thuộc vào giá vé máy bay và dịch vụ của công ty mai táng. Theo Chí Thiện, anh trai của Trí Tài cho biết, gia đình có nguyện vọng đưa thi hài của nam nghệ sĩ quá cố về Mỹ để làm tang lễ. Ca sĩ Phương Loan chính là bà vợ của Trí Tài đã ủy quyền cho việc lo hậu sự của chồng cho nghệ sĩ Hoài Linh, và gia đình cũng nhờ Việt Hương hỗ trợ để làm thủ tục đưa Trí Tài về Mỹ. Và chiều ngày 10 tháng 12 thì Việt Hương xác nhận Phương Loan đã ủy quyền cho cô làm thủ tục đưa thi thể của Trí Tài về Mỹ, vì cả cô và nam nghệ sĩ thì đều có quốc tịch Mỹ. Vì chưa tìm được hộ chiếu của Trí Tài nên phía cô được phía công an đưa vào căn hộ của anh để tìm hộ chiếu. Và trước đó vào tối ngày 9 tháng 12 thì cô cùng với Hoài Linh đã trực tuyến để Phương Loan từ Mỹ có thể thấy nhìn mặt chồng, vì Hương đau lòng khi Trí Tài ra đi không có vợ và những người thân ở bên cạnh. Và như theo thông tin trên trang điện tử của Tổng lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh, và trong trường hợp quyết định chuyển thi hài người quốc tịch Mỹ về nước để chôn cất,
thì chi phí cho việc ướp xác vận chuyển bằng đường hàng không sẽ rơi vào khoảng 12.000 đến 18.000 đô la Mỹ, tức là khoảng 280 đến 450 triệu đồng, và có thể nhiều hơn, tùy thuộc vào giá vé máy bay và giá dịch vụ của công ty mai táng. Và theo như cáo phó thì danh hài Trí Tài, tức là Du Sê Nguyễn Trí Tài, sinh năm 1958 tại thành phố Hồ Chí Minh, qua đời lúc 13 giờ 35 phút ngày 9 tháng 12, và lễ nhập quan sẽ diễn ra vào sáng ngày 12 tháng 12. Lễ viếng sẽ bắt đầu từ 9 giờ đến 16 giờ ngày 12 tháng 12 tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó thì linh cữu sẽ được đưa đến sân bay Tân Sơn Nhất để làm thủ tục về Mỹ theo nguyện vọng của gia đình. Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh và Việt Hương sẽ là trưởng ban tang lễ. Và rất nhiều đồng nghiệp đau xót tiếc thương khi Trí Tài qua đời. Vào tối ngày 9 tháng 12, họ tới trung tâm pháp y ở quận 5, thành phố Hồ Chí Minh để nhìn mặt người đàn anh lần cuối. Và trong mắt rất nhiều nghệ sĩ thì Trí Tài là người vui tính, hiền lành và thường xuyên giúp đỡ đàn em và rất có trách nhiệm đối với công việc. Trí Tài sinh năm 1958 và năm 1981 thì anh sang Mỹ định cư, và anh từng lập nhóm nhạc Trí Tài The Router, gồm có Trí Thiện keyboard, Quang Mỹ bass, Phương Loan là ca sĩ chính, Kiều Linh trumpet và Trí Thái trống, Trịnh Nam Sơn chơi kèn và keyboard. Trí Tài thì chơi guitar chính và hát nền. Và ở Mỹ thì Trí Tài mở studio để thu hòa âm cho rất nhiều ca sĩ hỏi ngại. Đến năm 2000 thì Trí Tài chuyển sang diễn hài và được rất nhiều khán giả yêu mến và theo đuổi nghệ thuật. Trí Tài ghi dấu ấn trong lòng khán giả với khả năng diễn hài rất duyên dáng, và anh cũng tham gia rất nhiều phim như là Trúng Số, Dạ Cổ Hoài Lang, Nhà Có Năm Làng Tiên. Ngoài ra thì anh được đồng nghiệp yêu quý nhờ tính cách hiền lành và rất hòa đồng của mình. Rớt nước mắt khi nghe kể về chuyến thiêng nghiệp cuối cùng của Trí Tài. Trong ký ức của rất nhiều nghệ sĩ thì bên cạnh sự hóa mình hiền lành thì nam danh hài nổi tiếng là một người có những hoạt động thiện nguyện rất sôi nổi. Nghệ sĩ Trí Tài chút hơi thở cuối cùng vào chiều ngày 9 tháng 12. Anh ra đi đột ngột vì căn bệnh đột quỵ. Danh hài qua đời khi không có vợ con và những người thân ở bên cạnh. Sự ra đi của cô diễn viên để lại khoảng trống rất lớn trong lòng của rất nhiều nghệ sĩ và đông đảo khán giả ở nhiều thế hệ. Với họ thì nghệ sĩ Trí Tài không chỉ là một nam diễn viên tài hoa và có nhiều năm tháng cống hiến cho nghệ thuật, mà anh còn là người có rất nhiều hoạt động thiện nguyện sôi nổi, có nhiều đóng góp cho cộng đồng. Và trước khi qua đời thì anh đã có chuyến từ thiện cuối cùng đầy ý nghĩa ở miền Trung. Mặc dù ở cái tuổi không còn sức khỏe cũng như sức khỏe cũng không được tốt, nhưng anh vẫn xông pha vào tâm lũ để ủng hộ bà con miền Trung cả về vật chất lẫn tinh thần sau những ngày điêu đứng vì bão lụt, với mong mỏi giúp đỡ bà con sớm ổn định cuộc sống. Và đã từ lâu thì anh luôn muốn trực tiếp được thăm bà con ở miền Trung sau những cơn bão lũ thiên tai. Và đây là một sự đồng cảm rất sâu sắc của anh với bà con. Và anh đã gửi lời động viên và chúc bà con bình an, sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này. Tôi xót xa và cảm nhận được sự đau thương, tan hoan mà thiên tai đã gây ra cho bà con, nam danh hài chia sẻ. Và tại các tỉnh miền Trung nơi Trí Tài đến thì các thầy cô và các em học sinh của các trường ở Hà Tĩnh và Quảng Bình đã bổ vây danh hài để xin chữ ký và đón tiếp bằng rất nhiệt tình và ấm cúng. Trí Tài đã trực tiếp đến 5 tỉnh miền Trung là Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế, Quảng Nam để hỗ trợ các em nhỏ vượt qua khó khăn, cố gắng học tập sau ảnh hưởng của thiên tai. Và bắt gặp Trí Tài trong lần từ thiện miền Trung vừa qua thì diễn viên Thúy Diễm không ngờ đấy chính là lần từ thiện cuối cùng của anh trước khi từ giã cõi đời. Anh em có duyên khi ở chung một khách sạn trong chuyến đi từ thiện tại Huế. Và lúc ấy thì Trí Tài đi chung với đoàn với diễn viên Hiếu Hiền và một số nghệ sĩ khác. Và gặp anh thì tôi hỏi han sức khỏe và công việc. Và tôi thấy da dẻ anh hồng hào và nụ cười rạng rỡ, diễn viên Cát Đỏ kể lại trên báo chí. Và Thúy Diễm không tin rằng khi một người khỏe mạnh, giàu năng lượng và nhiệt huyết lại ra đi ở tuổi 62. Và tôi không ngờ đó là chuyến đi thiện nguyện cuối cùng của anh. Thương tiếc anh, một nghệ sĩ rất tài hoa và tốt bụng. Trước đó thì cố nghệ sĩ Trí Tài còn tham dự các dự án ca nhạc ủng hộ miền Trung do ca sĩ nhạc sĩ Quách Bim tổ chức mang tên là Miền Trung ơi. Và các khúc có sự tham gia của 100 nghệ sĩ, tuyển thủ, doanh nhân, nhà báo cùng hòa giọng. Và trong đó có giọng ca của Trí Tài.